Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, hành trình tu luyện và xây dựng Thiên Lam Tông lớn mạnh của Từ Dương và các đồ đệ của anh ấy đã khép lại sau 60 tập phim. Tuy nhiên, tiếp theo đây, mấy sư đồ sẽ bước vào một hành trình mới khám phá bí mật Long Tàng và thảm án Tam Thiên Đạo Châu khi trước. Mặc dù diễn biến phim đã có chút thay đổi và cải biên đi rất nhiều, nhưng nhìn chung, mạch phim vẫn tiến triển theo như nguyên tắc. Mình đã rất cố gắng review bám sát nội dung nhưng vẫn không thể đoán trước được đoạn phim sẽ thay đổi như thế nào. Bởi vậy, nếu có sai sót gì, mong mọi người hãy hoan hỉ bỏ qua nha. Trở lại với nội dung phim, theo thông tin mới nhất từ phía nhà đài thì luyện khí 10 vạn năm đã được cập nhật từ 60 lên 160 tập. Thế nhưng, mình không rõ là tên xem có công chiếu liên tục hay không. Dù sao thì với tư cách là người xem, chúng ta vẫn mong bộ phim sẽ phát sóng tiếp như bình thường đúng không nào? Và để tiếp tục theo chân Từ Dương và đồ đệ của anh ấy khám phá bí mật Long Tàng thì ngay bây giờ hãy cùng mình theo dõi những diễn biến tiếp theo của tập 61 nha. Sau khi từ quân doanh của Nguyên Dương Đế Quốc báo danh nhận nhiệm vụ, vừa hay có binh lính báo tin một tổ chiến ưng bị 7 ma thú cao tầng vây khốn trong sơn cốc ở rừng cây phía bắc cần trợ giúp. Theo nhận định, một nhóm ma thú tự dưng điên cuồng tập kích bọn họ. Vừa lúc tên lính canh trở về báo tin, Từ Dương cười, chắp tay với tướng quân nói: "Tướng quân, không biết hành động nghĩ cách cứu viện lần này có độ khó như vậy có được tính là đản đính các bét hay không?" Hồ tướng quân nhìn về phía Từ Dương đáp: "Nhiệm vụ cứu viện bình thường sẽ không phát ra cho người bên ngoài, chỉ có quân vệ ngũ cấp trở lên mới có tư cách tham gia. Mấy người các ngươi..." Từ Dương biết chỉ nói không thì không có sức thuyết phục, dưới tình thế cấp bách, đột nhiên vào tới trước mặt tướng quân. "Đắc tội rồi." Từ Dương vung một chưởng, vị tướng quân này phát hiện cả người hắn hoạt động có chút khó khăn, trực tiếp bị Từ Dương nâng lên giữa không trung. Thật to gan, hàng trăm binh sĩ đang vây xung quanh gần như muốn xông lên, bị tay khác của Từ Dương khẽ giơ nhẹ. Ngay sau đó, tất cả binh khí trong tay bọn họ đều bị hắn tập trung đến trước mặt, tạo thành một viên cầu sắt to lớn. Mẹ ơi, tên gia hỏa này lại có thực lực cường đại như vậy, thật không thể tưởng tượng được. Học viên trong Thánh Hồn Thu Viện lại có thực lực sâu không tưởng được, không hổ là học phủ được Nguyên Dương Đế Quốc xem trọng nhất, không đơn giản. Lúc này, rất nhiều người không khỏi cảm thán. Sau khi đắc thủ, Từ Dương để lại Hồ tướng quân xuống dưới đất, rồi nói: "Vừa rồi đắc tội, xin tướng quân tha thứ. Nhiệm vụ cứu viện lần này giao cho chúng ta hoàn thành. Sau này, nếu tướng quân có nhiệm vụ gì đặc thù, vẫn có thể phân phó chúng ta đi làm." Hồ tướng quân nghe thấy mà hoảng sợ, theo bản năng hít sâu một hơi. "Được, ta cho các ngươi cơ hội biểu hiện thực lực của mình. Nếu 6 người có thể cứu viện được tổ chiến ưng trở về, chúng ta sẽ để các ngươi thăng cấp làm quân vệ ngũ cấp." Mấy người Từ Dương nghe vậy vô cùng vui mừng. Lần này xem như đã giảm bớt được không ít phiền phức. Đối với mấy người Từ Dương, những tên ma thú này chẳng khác nào sâu kiến. "Vậy tướng quân hãy chờ tin tốt của chúng ta." Nói xong, đám người Từ Dương đi về phía ma thú sơn mạch bên trong Nguyên Dương Đế Quốc. Địa thế nơi này hết sức đặc thù, có rất nhiều thung lũng hắc ám và đầm lầy. Trong núi hẻo lánh sinh sống rất nhiều quái vật cao cấp, khiến cho quân đội Nguyên Dương Đế Quốc vô cùng đau đầu. Linh thủy một đường tìm kiếm, rất nhanh đã đến mục tiêu dự định. Nơi đó có hơn 30 quân vệ tinh anh ẩn núp, bị hơn trăm con ma tang cao tầng vây khốn. Trong ma thú sơn mạch này, không sợ hổ không sợ chăn, sợ nhất là đàn sói sinh tồn quần cư, đặc biệt là loại ma tang cao tầng này. Mặc dù miệng không nói tiếng người, nhưng trình độ trí lực không hề thua kém nhân tộc, chiến pháp cao cấp hơn quân đội nhân tộc rất nhiều. Lúc này, trước mặt bọn họ, một nhóm mấy chục binh sĩ đều bị thương ở mức độ khác nhau, nếu không có viện quân, cơ bản sẽ bị tử trận. Không chần chừ, Từ Dương là người đầu tiên lao xuống, hóa thành một đạo tàn ảnh trong nháy mắt đến trước mặt bọn họ. Theo lời hắn là đám đệ tử cũng lao tới, chia nhau ra hỗ trợ binh lính trị thương. Thấy một mình Từ Dương tiến lên trước, có người hô lên: "Thiếu niên, cẩn thận!" Đỉnh Phong nghe vậy, tự tin đáp: "Yên tâm đi đại ca, cho dù ma lang có nhiều hơn gấp trăm lần thế này cũng không phải là đối thủ của hắn." Các binh sĩ giật mình, đột nhiên nghe sau lưng truyền đến tiếng nổ lớn, tất cả tiếng gào thét của ma lang đều không còn, bị tiêu diệt trong phút chốc. Các chiến sĩ khiếp sợ nhìn Từ Dương, bọn họ thật sự phục sát đất. Xử lý xong, Từ Dương quay lại nói: "Được rồi, nguy hiểm đã giải trừ, các ngươi mau lên linh thuyền nhanh chóng quay về." Thế nhưng đám binh sĩ kia có chút không nỡ, một người đứng ra giải thích: "Lần này chúng ta đến đây là tiếp nhận nhiệm vụ cấp A. Mục tiêu cũng không phải là những ma lang này, mà chính là một con huyết tình sư cao tầng. Tiểu đội của chúng ta đã liên tục thất bại 3 lần làm nhiệm vụ, lần này mà lại không thành công, e rằng sẽ bị giáng cấp." Từ Dương cân nhắc phút chốc: "Như vậy đi, chúng ta đi tìm huyết tình sư kia rồi trở về, bây giờ thời gian vẫn còn sớm." Đến đây thì cũng hết tập 61 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.